Mẹ Gót xin chào cả nhà. Hôm nay mẹ Gót sẽ chia sẻ với cả nhà cách làm bánh bò ghẻ tre nha. Cả nhà nhìn cái bánh bò nở rất là ngon và hấp dẫn luôn nè. Cả nhà nhìn cái bánh bò nè, nở rất là cao luôn nha, ghẻ tre rất là nhiều luôn nè, có nhiều lỗ lắm nè. Mời cả nhà cùng vào bếp làm với em nha. Giờ em sẽ đi pha bột trước nha cả nhà. Em sẽ dùng là 270g bột gạo và 30g bột năng, nửa muỗng cà phê muối và 700 men. Men này là men để làm bánh mì nè cả nhà. Mình sẽ đổ vào đây luôn, mình sẽ trộn đều lên luôn nha. Men này mình sẽ để vào luôn, không cần kích quạt trước cho cả nhà. Rồi em sẽ cho 150 lít nước trước. Cái này mình sẽ cho nước từ từ, không cần cho nhiều một lần đâu. Mình sẽ đánh đều lên. Thấy bột còn khô, em sẽ cho thêm 150 lít nước nữa nha. Rồi vẫn còn khô, em sẽ cho thêm 100 nữa. Nó có độ sánh này nha cả nhà. Rồi mình sẽ dùng tay mình nhồi nha. Nếu cả nhà thích có ghẻ tre nhiều thì mình sẽ nhồi nhiều ha, nhồi lâu hơn. Sau khoảng 10 phút thì em cũng đã nhồi bột rồi nè cả nhà. Mình nhồi bột càng lâu thì ghẻ tre mình càng nhiều nha. Cả nhà thấy bột nó đã chảy như vậy là đã được rồi nè. Bây giờ em sẽ ủ khoảng 2 tiếng nha. Rồi em sẽ đậy nắp lại. Vậy sẽ cho vào cái bịch để ủ nha. Ủ như vậy nó rất là kín hơi luôn cả nhà. Em ủ khoảng 2 tiếng nha. Bột chặt lại. Em sẽ đi nấu nước dừa nha. Em có 2 lò nước dừa, có 200ml nước cốt dừa và 50g đường để em nấu nước cốt dừa. Còn đây là 300ml nước cốt dừa chảo và 150g đường để nấu lên mình pha với bột. Còn đây là nghệ để dùng để làm màu nha. Và đây là màu củ dền, đây là mè. Mời cả nhà cùng làm với em. Giờ em sẽ đi nấu nước dừa trước để pha bột nha. Cho đường vào luôn nha. Không cần sôi lắm đâu, vừa tan đường là được rồi nha cả nhà. Nếu mình nấu sôi quá thì mình đổ vô thì men của mình nó sẽ bị chết, nên không cần sôi đâu, vừa tan như vậy là được rồi nè. Em sẽ tắt bếp nha. Sau khoảng 2 tiếng thì bột đã nở lên rồi nè cả nhà, như vậy là đạt rồi nè nha. Mình thấy nó có độ xốp như vậy nè, là rất là ngon luôn rồi nè, rất là đạt luôn rồi đó. Bột mình men mình nó nở đều rồi nha. Rồi bây giờ em quay về cho cả nhà dễ thấy nha. Nếu mù bột như vậy là nó rất là ngon. Bây giờ em sẽ cho nước dừa nha. Nước dừa em nấu rồi nè với đường, nhưng mà mình sẽ để nó nguội nguội nha, chứ đừng có để nóng quá thì men của mình nó bị chết nha. Thế cho vào đây luôn. Thế cho vào từ từ nha. Xong rồi mình sẽ đánh lên. Rồi em sẽ cho hết rồi luôn nha. Mình chừa cái cặn dừa lại. Rồi mình sẽ đánh ra nha. Sau khi cho nước dừa vào em sẽ đánh đều lên. Thì bây giờ em sẽ để ủ lần 2 khoảng 30 phút nữa nha. Cái này mình ủ 30 phút thôi, tại vì có nước dừa mình không nên ủ lâu đâu, nó sẽ bị chua đó. Rồi bây giờ em sẽ đậy nắp lại và em sẽ cho vào cái bịch nha. Em thấy ủ trong cái bịch này rất là kín hơi. Bột của mình nở rất là đều luôn á cả nhà. Rồi em
em sẽ cột lại để kín hơi đây khoảng 30 phút nha. Sau khoảng 30 phút thì bột em đã nở rồi nè cả nhà, nó đã nổi bọt như vậy là rất là ngon rồi nha. Bây giờ em sẽ chia ra nha, chia ra em sẽ làm 3 màu. Bột nở bong bóng rất là nhiều luôn rồi cả nhà, như vậy là bột của mình rất là ngon rồi, nó rễ che rất là nhiều luôn á. Sẽ chia ra nha, chia cho đều 3 màu nha. Rồi màu thứ nhất em sẽ dùng là bột nghệ nè, mình sẽ làm cái bánh nó màu vàng nha. Rồi màu thứ hai em sẽ dùng là màu của dền nha. Cùng cái màu bột của mình rất là đẹp nha. Rồi màu còn lại là mình sẽ dùng là màu trắng nha. Trong thời gian chờ nước sôi thì em sẽ thoa dầu vô mấy cái khuôn của mình nha. Thoa dầu vô khuôn giúp cái bánh của mình hồi nó sẽ dễ lấy ra hơn nha. Khuôn có rất là nhiều kiểu, nhìn cũng đẹp lắm rồi cả nhà. Rồi sau khi thoa khuôn xong thì nước sôi thì em sẽ đi hấp khuôn trước nha. Sau khi khuôn nóng em sẽ cho bột vào khuôn nha. Rồi em đợi hấp khoảng 7 sau khoảng 7 phút thì bánh của mình cũng đã chín rồi nè cả nhà, nở rất là cao luôn, rồi để che rất là nhiều luôn nha mà cả nhà. Bây giờ em sẽ đi nấu nước cốt nha. Em sẽ cho đường vào luôn nha. Em sẽ cho một ít muối, muối nhỏ thôi, không cần sôi lắm đâu cả nhà. Sau khoảng 1 phút thì nước dừa đã sôi thì em sẽ cho bột vào luôn nha. Em sẽ cho một ít bột bắp nha. Cho bột bắp thì nó giúp cho cái nước cốt dừa của mình nó sẽ kẹo hơn, nó sẽ ngon hơn là cho bột năng nè. Tại vì mình cho bột năng thì mình chấm vào thì nó sẽ bị giữa cái nước của mình. Như vậy là được rồi nè cả nhà, không cần sôi lắm đâu. Rồi em sẽ tắt bếp nha. Em đã làm xong món bánh bò rễ tre rồi nè cả nhà, nhìn rất là ngon và hấp dẫn luôn nè cả nhà. Món này mình có thể ăn kèm với nước cốt dừa nha, mè nha. Em sẽ cho một miếng mè vào đây. Rồi em sẽ chan một miếng nước cốt vào nha. Nước cốt rất là đậm đặc và ngon luôn nè cả nhà. Mời cả nhà dùng với em nha. Nếu cảm thấy hay hãy cho em xin một like và một lượt đăng ký. Cả nhà có cách làm hay hơn hãy bình luận bên dưới. Cảm ơn cả nhà. Bye bye.